Chào mừng các bạn đã đến với kênh Hảo Nguyễn Handmade. Hôm nay tôi sẽ chia sẻ với các bạn một mẫu đan. Cái mẫu đan này rất là đẹp. Các bạn có thể dùng cái mẫu đan này để đan gấu áo, gấu váy. Và cũng có thể dùng cái mẫu đan này để đan áo, toàn bộ cái thân áo bằng cái mẫu đan này cũng rất là đẹp. Với cái mẫu đan này, các bạn cần cái tính số mũi đan là bội số của 3. Chỉ với 2 hàng đan đơn giản, dễ đan, các bạn đã tạo cho mình một mẫu đan gấu áo, gấu váy đẹp, khác lạ. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu cùng nhau vào đan cái gấu áo này. Tôi sẽ chia sẻ với các bạn một cái mẫu này với một mô hình gồm 21 mũi, bội số của 3. Hai mươi 21 mũi đan. Chúng ta sẽ bắt đầu từ mặt trái của sản phẩm. Hàng thứ nhất, mũi đầu tiên sang kim không đan, một mũi đan xuống, chập 2 mũi đan lên này để đan một mũi đan lên, bỏ bớt một mũi này ra, một mũi đan lên ra, giữ lại một mũi, giữ lại một mũi đan lên trên kim. Các bạn đan tiếp một mũi đan lên vào đây là chúng ta sẽ được 2 mũi đan lên. Tiếp theo một mũi đan xuống và mũi đan lên, chập 2 mũi vào một, đan một mũi đan lên, bỏ một mũi đan lên ra, còn một mũi lại chúng ta đan tiếp vào đây một mũi đan lên thứ hai. Ba mũi là được một cụm, một mũi đan xuống và 2 mũi đan lên. Chúng ta tiếp tục làm như vậy cho đến khi hết cái số mũi đan ở trên kim của các bạn. Một mũi đan xuống, mũi đan lên là chúng ta sẽ chập 2 mũi vào với nhau, đan một mũi đan lên, buông một mũi ra, giữ lại một mũi, đan tiếp một mũi đan lên tiếp theo. Cái hàng đầu tiên này tôi bắt mũi đan hơi chặt cho nên là làm nó hơi bị rít một chút. Các bạn muốn đan cái hàng đầu tiên này nó dễ thì các bạn bắt sợi nó lỏng lỏng tay thôi, thì đan cái hàng đầu tiên nó dễ hơn. Mũi cuối cùng kết thúc hàng thứ nhất. Hàng thứ hai, mũi đầu tiên sang kim không đan, một mũi đan lên, 2 mũi đan xuống,
Ở hàng thứ hai này chúng ta cứ thực hiện 1 mũi đan lên, 2 mũi đan xuống. Với 2 hàng đan là chúng ta đã thực hiện xong cái họa tiết đan gấu này. Và các bạn cứ tiếp tục làm như vậy. Khi các bạn đan dài nó lên thì cái hình này, họa tiết này nó mới nhìn rõ nét. Tôi sẽ tiếp tục thêm với các bạn một cái hàng này nữa, cái hàng mặt trái này. Thì chúng ta cứ đan 1 mũi đan xuống, 2 mũi đan lên, chập vào với nhau. Buông 1 mũi ra, đan tiếp 1 mũi đan lên nữa, 1 mũi đan xuống, và chúng ta tiếp tục làm như vậy. Chỉ 2 hàng đan thật là đơn giản, dễ dàng. Các bạn đã tạo cho mình một cái mẫu đan gấu, hoặc cũng có thể dùng cái mẫu này để đan thân áo, cũng rất là đẹp. Các bạn thân mến, nếu các bạn thích mẫu đan này, các bạn hãy cho tôi xin một like, chia sẻ video và đăng ký kênh để giúp tôi có thêm động lực ra nhiều video hơn nữa nhé. Sự hỗ trợ của các bạn có ý nghĩa rất lớn đối với tôi. Cảm ơn các bạn vì đã dành thời gian cho tôi. Chúc các bạn thành công. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.